Bạn có bao giờ tự hỏi vì sao một dự án điện gió gần 2 tỷ đô la Mỹ lại có thể làm thay đổi cục diện đầu tư năng lượng tại một địa phương ven biển Việt Nam? Theo các nguồn thông tin công khai, đầu tháng 2 năm 2026, Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai đã công bố kết quả lựa chọn nhà đầu tư cho dự án điện gió Hòn Châu giai đoạn 1, với tổng vốn dự kiến hơn 48.000 tỷ đồng. Điều khiến giới quan sát chú ý không chỉ nằm ở quy mô dự án, mà còn ở cái tên trúng thầu, VinEnergo, một doanh nghiệp năng lượng mới thành lập thuộc hệ sinh thái Vingroup. Vì sao một doanh nghiệp còn rất trẻ lại có thể vượt qua các nhà đầu tư quốc tế giàu kinh nghiệm? Vì sao dự án này được xem là một bước đi quan trọng trong chiến lược năng lượng và chuỗi cung ứng xanh của Việt Nam? Và tại sao vị trí Hòn Châu gắn với hạ tầng cảng biển và logistics khu vực Nam Trung Bộ lại được đánh giá là có ý nghĩa dài hạn đối với an ninh năng lượng và phát triển công nghiệp? Trong video này, chúng tôi sẽ dựa trên các dữ liệu công khai. Chào mừng bạn đến với Hồ sơ tin tức News, kho nơi cập nhật tin tức toàn cầu, nhanh và chính xác. Phần 1. Điều gì đã xảy ra tại dự án điện gió Hòn Châu? Theo các thông tin được công bố chính thức, ngày 4 tháng 2 năm 2026, Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai đã phê duyệt kết quả lựa chọn nhà đầu tư cho dự án nhà máy điện gió Hòn Châu giai đoạn 1. Dự án có tổng mức đầu tư dự kiến khoảng 48.372 tỷ đồng, công suất thiết kế 750 MW, thời hạn hoạt động tối đa 50 năm. Đây được xem là một trong những dự án điện gió gần bờ có quy mô lớn nhất từng được phê duyệt tại khu vực miền Trung Tây Nguyên. Điểm đáng chú ý là nhà đầu tư trúng thầu không phải một tập đoàn năng lượng quốc tế lâu năm, mà là công ty cổ phần năng lượng VinEnergo, doanh nghiệp mới thành lập từ tháng 3 năm 2025. Theo dữ liệu đăng ký kinh doanh và các thông tin công khai, VinEnergo là đơn vị thuộc hệ sinh thái Vingroup, tập đoàn tư nhân lớn nhất Việt Nam hiện nay. Việc một doanh nghiệp còn non trẻ giành quyền triển khai dự án lớn như vậy đã đặt ra nhiều câu hỏi trong giới đầu tư và phân tích chính sách. Vì sao VinEnergo có thể vượt qua các đối thủ dày dặn kinh nghiệm? Theo hồ sơ mời quan tâm, dự án Hòn Châu thu hút sự tham gia của nhiều nhà đầu tư, trong đó có liên danh trong nước và một số doanh nghiệp quốc tế, bao gồm tập đoàn PNE đến từ Đức. PNE được biết đến là đơn vị đã theo đuổi dự án này từ những năm trước với các đề xuất quy mô lớn hơn. Tuy nhiên, theo giới quan sát, những vướng mắc liên quan đến thủ tục, điều chỉnh quy hoạch và các yêu cầu pháp lý ngày càng chặt chẽ có thể đã ảnh hưởng đến tiến độ của các nhà đầu tư nước ngoài. Trong khi đó, VinEnergo được cho là có lợi thế về khả năng phối hợp nhanh với các cơ quan quản lý trong nước, cũng như tiềm lực tài chính và kinh nghiệm triển khai dự án hạ tầng quy mô lớn từ hệ sinh thái Vingroup. Ngoài ra, việc chia dự án thành các giai đoạn, bắt đầu với quy mô 750 MW, được đánh giá là phù hợp hơn với điều kiện hạ tầng và lưới điện khu vực ở thời điểm hiện tại. Tuy nhiên, chính quyền địa phương cũng đưa ra các điều kiện ràng buộc khá nghiêm ngặt. Theo quyết định phê duyệt, nhà đầu tư không được tự ý chuyển nhượng vốn khi chưa có sự chấp thuận, và dự án có thể bị chấm dứt nếu chậm triển khai trong thời hạn quy định. Điều này cho thấy, dù cơ hội lớn, dự án Hòn Châu cũng đi kèm những áp lực thực thi không nhỏ. Phần 2. Vì sao Hòn Châu gắn liền với an ninh năng lượng và logistics? Để hiểu vì sao dự án điện gió Hòn Châu được đánh giá có ý nghĩa vượt ra ngoài phạm vi một nhà máy điện, cần đặt nó vào bức tranh rộng hơn của an ninh năng lượng và chuỗi cung ứng xanh. Theo các nguồn dữ liệu công khai, Việt Nam đang chịu áp lực ngày càng lớn trong việc cân bằng giữa tăng trưởng kinh tế và cam kết giảm phát thải carbon. Trong bối cảnh đó, các dự án năng lượng tái tạo quy mô lớn được xem là một trong những lời giải quan trọng. Vì sao Hòn Châu lại được chú ý đặc biệt? Trước hết là yếu tố vị trí. Dự án nằm gần khu vực ven biển Nam Trung Bộ, tiếp giáp hệ thống cảng biển Quy Nhơn. Theo giới quan sát, đây là một lợi thế lớn về logistics bởi các tua bin điện gió hiện đại có kích thước rất lớn, đòi hỏi hạ tầng cảng nước sâu và hệ thống vận tải chuyên dụng. Việc đặt dự án gần cảng giúp giảm chi phí vận chuyển, rút ngắn thời gian thi công và hạn chế rủi ro kỹ thuật. Từ góc nhìn an ninh năng lượng,
công suất 750 MW của giai đoạn 1, nếu vận hành đúng tiến độ, có thể đóng góp một lượng điện sạch đáng kể cho lưới điện khu vực miền Trung, Tây Nguyên. Theo các báo cáo ngành điện, khu vực này thường xuyên đối mặt với tình trạng mất cân đối cung cầu theo mùa, đặc biệt trong các giai đoạn cao điểm nắng nóng hoặc hạn hán. Do đó, việc bổ sung nguồn điện gió gần bờ được đánh giá là giúp giảm áp lực lên các nguồn điện truyền thống. Một câu hỏi khác được đặt ra là, dự án này liên quan thế nào đến chiến lược chuỗi cung ứng của Vingroup? Theo các thông tin công khai, hệ sinh thái của tập đoàn này đang mở rộng mạnh sang lĩnh vực xe điện và hạ tầng sạc. Trong bối cảnh các thị trường lớn như châu Âu và Bắc Mỹ ngày càng yêu cầu khắt khe về dấu chân carbon, việc sử dụng điện tái tạo trong sản xuất được xem là lợi thế cạnh tranh quan trọng. Tuy nhiên, cần nhấn mạnh rằng hiện chưa có xác nhận độc lập về việc toàn bộ sản lượng điện từ Hòn Châu sẽ phục vụ trực tiếp cho các nhà máy của tập đoàn. Bên cạnh cơ hội, rủi ro cũng tồn tại. Theo một số phân tích kinh tế, chi phí vốn cho các dự án hạ tầng dài hạn trong giai đoạn 2025-2026 đang ở mức tương đối cao. Điều này đặt ra Phần 3. Hòn Châu trong bức tranh dài hạn của doanh nghiệp và quốc gia. Khi nhìn xa hơn khỏi phạm vi một dự án cụ thể, nhiều câu hỏi lớn hơn được đặt ra. Vì sao các tập đoàn tư nhân lớn của Việt Nam ngày càng tham gia sâu vào lĩnh vực năng lượng? Và điều này mang lại lợi ích cũng như rủi ro gì cho nền kinh tế? Theo các nguồn dữ liệu công khai, trong những năm gần đây, nhà nước đang khuyến khích khu vực tư nhân tham gia đầu tư hạ tầng, trong đó có năng lượng tái tạo, nhằm giảm áp lực cho ngân sách và đẩy nhanh tiến độ chuyển dịch xanh. Trong bối cảnh đó, dự án điện gió Hòn Châu được xem là một ví dụ điển hình. Với quy mô lớn và thời hạn vận hành dài, dự án không chỉ tạo ra nguồn điện sạch mà còn góp phần hình thành một trung tâm năng lượng mới tại khu vực Nam Trung Bộ. Theo giới quan sát, nếu được triển khai đúng tiến độ, Hòn Châu có thể trở thành nền tảng để thu hút thêm các dự án công nghiệp phụ trợ, dịch vụ logistics và đào tạo nhân lực kỹ thuật cao trong khu vực. Tuy nhiên, việc một tập đoàn tư nhân nắm giữ nhiều dự án năng lượng lớn cũng đặt ra những vấn đề cần theo dõi. Một câu hỏi quan trọng là mức độ gắn kết giữa lợi ích doanh nghiệp và lợi ích hệ thống điện quốc gia. Theo các quy định hiện hành, các dự án điện gió vẫn phải tuân thủ chặt chẽ cơ chế điều độ và mua bán điện của nhà nước. Do đó, khả năng tận dụng nguồn điện này cho các mục tiêu riêng của doanh nghiệp nếu có, cũng sẽ chịu sự giám sát của cơ quan quản lý. Hiện chưa có thông tin chính thức cho thấy dự án Hòn Châu được ưu tiên cho một khách hàng cụ thể nào. Một khía cạnh khác là rủi ro thực thi. Theo các báo cáo ngành xây dựng và năng lượng, những dự án điện gió quy mô lớn thường đối mặt với thách thức về giải phóng mặt bằng, điều kiện thời tiết và kết nối lưới điện. Với các điều khoản ràng buộc chặt chẽ từ phía chính quyền địa phương, nhà đầu tư buộc phải đảm bảo tiến độ và năng lực tài chính trong suốt quá trình triển khai. Nếu chậm trễ, chi phí phát sinh và rủi ro tài chính có thể tăng nhanh. Từ góc độ quốc gia, sự thành công hay chậm trễ của Hòn Châu sẽ cung cấp thêm dữ liệu thực tế cho các nhà hoạch định chính sách trong việc đánh giá vai trò của khu vực tư nhân trong các dự án hạ tầng chiến lược. Vì vậy, đây không chỉ là câu chuyện của một doanh nghiệp, mà còn là phép thử cho mô hình phát triển năng lượng trong giai đoạn tới. Đúc kết, cơ hội, rủi ro và những điều cần tiếp tục theo dõi. Tổng hợp lại, dự án điện gió Hòn Châu không chỉ là một khoản đầu tư hàng chục nghìn tỷ đồng, mà còn phản ánh xu hướng dịch chuyển quan trọng trong chiến lược năng lượng và phát triển hạ tầng của Việt Nam. Theo các dữ liệu công khai, việc một doanh nghiệp tư nhân trong nước trúng thầu dự án quy mô lớn cho thấy vai trò ngày càng rõ nét của khu vực tư nhân trong lĩnh vực vốn được xem là then chốt đối với an ninh quốc gia. Đây là một tín hiệu tích cực, nhưng cũng đi kèm nhiều điều kiện cần được giám sát chặt chẽ. Về mặt cơ hội, nếu dự án được triển khai đúng tiến độ và vận hành hiệu quả, Hòn Châu có thể đóng góp đáng kể vào nguồn cung điện sạch, giảm áp lực cho hệ thống điện khu vực miền Trung, Tây Nguyên. Bên cạnh đó, dự án còn có tiềm năng thúc đẩy phát triển logistics, dịch vụ cảng biển và tạo thêm việc làm cho lao động địa phương. Trong bối cảnh các tiêu chuẩn môi trường toàn cầu ngày càng khắt khe, việc gia tăng tỷ trọng năng lượng tái tạo cũng giúp Việt Nam cải thiện hình ảnh và năng lực cạnh tranh trong chuỗi cung ứng quốc tế. Tuy nhiên, rủi ro cũng là yếu tố không thể bỏ qua. Theo giới phân tích, các dự án hạ tầng năng lượng quy mô lớn thường chịu tác động mạnh từ biến động chi phí vốn, tiến độ giải phóng mặt bằng và khả năng kết nối lưới điện.
Với những điều khoản ràng buộc nghiêm ngặt từ phía chính quyền địa phương, nhà đầu tư sẽ phải chứng minh năng lực thực thi thực sự, chứ không chỉ dừng lại ở cam kết trên giấy tờ. Hiện tại, vẫn chưa có xác nhận độc lập về các chi tiết kỹ thuật cuối cùng, cũng như phương án tài chính cụ thể cho toàn bộ vòng đời dự án. Ở góc độ rộng hơn, Hòn Châu có thể được xem là một bài kiểm tra cho mô hình hợp tác giữa nhà nước và doanh nghiệp tư nhân trong các dự án năng lượng chiến lược. Thành công của dự án sẽ củng cố niềm tin vào khả năng nội lực của doanh nghiệp Việt Nam. Ngược lại, nếu gặp trục trặc, đây sẽ là bài học quan trọng cho công tác quy hoạch và lựa chọn nhà đầu tư trong tương lai. Vì vậy, câu chuyện Hòn Châu vẫn cần được theo dõi bằng sự tỉnh táo, dựa trên dữ liệu thực tế và các thông tin được kiểm chứng. Nếu bạn thấy nội dung hữu ích, hãy nhấn thích, đăng ký kênh Hồ sơ tin tức News và bật thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất.